We will start then. Thank you very much for coming for this event. I think it's crucial importance for all of us here in Vietnam to bring the information about the Pilaris history. Chào mừng tất cả mọi người đến với buổi thảo luận ngày hôm nay. Tôi nghĩ rằng là chúng ta có một cái việc rất là quan trọng là biết về cái lịch sử của cái bộ môn Pilates này ở Việt Nam. So a little bit about myself for those who will be watching this lecture in recording. I'm a Pilates master teacher and a student of Pilates elder Miss Lolita San Miguel. And here in Vietnam, I founded a Pilates studio called Pilates House Hanoi, where we are trying to continue the original Pilaris method in Vietnam. Và với những người vẫn chưa biết tôi thì tôi xin tự giới thiệu, tôi là Nadia và tôi là giáo viên hướng dẫn bộ môn Pilates này được 12 năm rồi, và tôi làm học viên của học sinh thế hệ đầu tiên của thầy Pilates và Lolita San Miguel, và tôi là người sáng lập ra trung tâm Pilates House Hà Nội ở Hà Nội. So as Pilates starts to boost in this country, which is very big pleasure for me to observe, and I think Joe would be happy too, as he dreamed that his method will be widely known in all over the world. So now it's here in the heart of Asia in Vietnam. Bây giờ thì bộ môn Pilates bắt đầu khởi sắc ở Hà Nội, và tôi nghĩ rằng là với thầy Pilates, nếu thầy còn sống thì thầy sẽ cảm thấy rất là vui, bởi vì là mong ước của thầy luôn luôn là bộ môn Pilates này có thể phát triển ở khắp nơi trên thế giới, và hiện giờ nó đã có mặt ở Việt Nam rồi. So Pilates is becoming more popular, and therefore as something is becoming popular, there are more misconceptions can grow around it. So in this lecture, we will try to look into the method, how it was developed originally, to clear out some myths and some misconceptions about it. Và khi mà một cái bộ môn mà nó càng ngày càng phổ biến thì sẽ có càng nhiều những cái hiểu nhầm về cái bộ môn này. Và ở đây chúng ta sẽ nói về cái bộ môn Pilates một cách nguyên bản, và bộ môn này là gì, và những cái xung quanh nó có những cái điều như thế nào. So for people who doesn't know what we are going to speak here, we'll be speaking about the Pilaris method, which is called on the name of the person who has developed this method, Joseph Pilates. Với những người mà chưa biết ở đây thì cái bộ môn Pilates này được đặt tên theo cái người đã tạo ra cái bộ môn này là ông Joseph Pilates. In this lecture, I will try to talk more about the method and its development, and avoid a little bit talking a lot about personality of the Joseph, because he is such an extraordinary person. When we start to talk about him, we may skip a big piece of information about the method itself. Ở trong cái buổi ngày hôm nay thì tôi sẽ chỉ nói về cái phương pháp Pilates và cái sự phát triển của nó, mà không nói về cái tính cách của ông Pilates, bởi vì ông là một người rất là phi thường. Và khi mà chúng ta tập trung vào vào bản thân ông Pilates thì chúng ta sẽ không còn tập trung được vào cái phương pháp bộ môn Pilates này nữa. And before we start, I would like to express my gratitude to the person who has given me the information about the Pilaris history. Was my first mentor, Ekaterina Smirnova from Ukraine, founder of our International Pilates University Fitness for You. Trước khi mà tôi bắt đầu vào buổi ngày hôm nay thì tôi xin cảm ơn tới người giáo viên đầu tiên của tôi từ Ukraine, là người đã cho tôi những cái kiến thức về lịch sử của Pilates này. So she was one of the person who was discovering the history very deeply, working in the archives, and she discovered the place where Joseph Pilates were buried in New York City, and some more facts which I will be give today from her. Cô là người đã nghiên cứu rất là sâu về cái lịch sử của bộ môn Pilates, và cô là người đã khám phá ra cái nơi mà ông Pilates được chôn cất, và tất cả những cái mà liên quan đến cái phương pháp này. As well as some of the facts, I was listening directly from the Pilaris elder Miss Lolita San Miguel, so it's also information from the first mouth, let's say. Và có một số những cái thông tin là tôi được nghe trực tiếp từ bà Lolita San Miguel, là cái học viên thế hệ đầu của ông Joseph Pilates. So let's begin the lecture itself. In this lecture, we will cover the period from the Joseph's
birth until he died. So we just talk only about the old history, meaning the history when he was alive. Ở đây chúng ta sẽ chỉ tập trung vào cái phần lịch sử khi mà ông Pilates, từ khi ông ấy sinh ra cho đến khi ông ấy mất đi, tức là chúng ta chỉ tập trung vào cái phần mà khi mà ông còn sống thôi. And I plan to make a second lecture, which will be covering the period from his death until now. So when the PMA was formed, when was the lawsuit process, and so on. So a little bit later period. Và tôi có ý định là sẽ có một cái bài giảng khác về một cái lịch sử của bộ môn Pilates sau khi ông Pilates mất, về những cái cuộc kiện tụng vân vân. So as you see in the first slide, it's named Contrology or Pilaris Method. For those people who doesn't know, Pilaris Method was called Contrology during the times of Joe, and only later on was named as Pilaris Method. Ban đầu trong cái thời điểm mà ông Pilates còn sống thì cái bộ môn này được gọi là Contrology, với những người mà chưa biết cái điều đó. Joseph himself called this method the art and science of contrology and coordination of mind, body, and spirit. Bản thân ông Pilates thì gọi cái phương pháp này là cái môn nghệ thuật và khoa học của Contrology, và đó là sự kết hợp giữa tâm trí, cơ thể và linh hồn. And Pilaris Method, it was the name of Contrology, which was developed a little bit later due to his students who continued his method. Và cái bộ môn Contrology này thì sau này được gọi là Pilates, và được các học viên của ông ấy đều gọi cái bộ môn này là như vậy. As later on you will discover from the lecture, many of the followers Pilaris Method were ballet dancers in New York. And as those people are traveling a lot, and they learn a lot of the different movement techniques, so they share in between, and they were asking themselves, what are you doing? And it's Pilates. So something they learned from Pilates. This is how the name came up. Và rất nhiều cái học viên của bộ môn Pilates này là những cái vũ công, và họ đã thêm vào đó rất là nhiều những cái động tác múa vào, và sau đấy thì họ mới đưa ra một cái câu hỏi là những cái động tác này là động tác gì, và họ mới đưa ra một cái câu trả lời, đó chính là cái bộ môn phương pháp Pilates. So let's start a little bit talking about the Joe from the beginning. Short history of him, just to know. So bây giờ mình sẽ nói về một số những cái nội dung tiểu sử về ông Joseph Pilates. So his full name is Joseph Hubertus Pilaris, and he was born in Mönchengladbach in Germany. Tên đầy đủ của ông là Joseph Hubertus Pilates, và ông được sinh ra ở Mönchengladbach ở Đức. And he was born on December 9th and 1883 and died on October 9, 1967. Ở đây mọi người có thể thấy là ông sinh vào ngày 9 tháng 12 năm 1883 và mất ngày 9 tháng 10 năm 1967. A long time, all the Pilates community was thinking that he died at the age of 87 years old. But actually, for some reason, there are only gossips about it. He was adding to his age always 3 years. Một số những cái học viên của ông thì nghĩ rằng là ông mất vào năm 87 tuổi. Tuy nhiên là có một số người thì cho rằng là ông đã cộng thêm 3 năm vào cái số tuổi của mình. And until recently, searching in archives in Mönchengladbach, historians of the method discovered that actually he was born in 1883, not in 1880s, as he was talking and putting in his documents. Và ở trong một số những cái bản lưu trữ thì là người ta có phát hiện ra là ông đã thêm 3 năm vào cái số năm sinh của mình. So what was he famous of? Of course, we know about Pilaris Method, but let's just say it one more time. He created a unique system of body conditioning using special exercises developed and based on experience and study of different systems
of movement education. Vậy thì bộ môn Pilates thì nổi tiếng vì điều gì? Thứ nhất là đây là một cái hệ thống rất là độc đáo về cái việc là điều hòa cơ thể, sử dụng những cái bài tập đặc biệt để phát triển và dựa trên những cái trải nghiệm và những cái nghiên cứu của những cái hệ thống khác nhau về chuyển động. So here is a picture of Joe at the age of 50s and 80s, and you can see it's pretty strong man, even at the age of 80s. And now also one of the gossips why he called, why he added 3 more years to his age, as he wanted to look more old, kind of to prove the method is very, very serious. Ở đây mọi người có thể nhìn thấy một bức ảnh khi mà ông Joe, ông ấy ở độ tuổi 50 và khi ông ấy 80 tuổi. Và có một cái lý do tại sao ông ấy cộng thêm cái số tuổi của mình là 3 năm, bởi vì ông ấy muốn chứng minh là cho dù là ông ấy ở cái độ tuổi lớn tuổi như vậy mà ông ấy trông vẫn rất là khỏe. Here is the house of Joe. Is just as to have for you some pictures and old house in Mönchengladbach and how it looks nowadays. Đây là bức ảnh về nhà cũ của ông Joseph Pilates ở Đức, và đây là cái bức ảnh bên này thì sẽ là cái bức ảnh mà trông nó như thế nào ở thời điểm hiện tại. And shortly to say, some years ago, Miss Lolita San Miguel, Pilates elder, she worked with a municipal kind of part of the city, Mönchengladbach, to put the plug at the wall at the house where he lived. Và cách đây vài năm thì bà Lolita San Miguel, học viên thế hệ đầu tiên của ông Joseph Pilates, cũng muốn đặt một cái bia tưởng niệm ở trước cái ngôi nhà này. Okay. So before we go into inspiration of the method, I would like to talk about the name of contrology. Trước khi chúng ta đi vào những cái nguồn cảm hứng cho cái phương pháp này thì cô muốn nói với mọi người về cái tên contrology. So let's think about the period where Joseph lived. Bây giờ mình sẽ nghĩ về cái khoảng thời điểm mà ông Joseph, ông ấy sống trong cái thời điểm đó. First of all, we have to mention that it was the period of two of the greatest world wars, first and the second. Trước tiên thì chúng ta sẽ nói về cái thời điểm đó là cái thời điểm của hai cái cuộc chiến rất là lớn, là chiến tranh thế giới lần thứ nhất và lần thứ hai. And regardless, Joseph wasn't participating in those wars as a soldier, but he still suffered a lot from this situation. Và he took part in the. He didn't. No, he didn't took part. Mặc dù là ông không tham gia vào hai cuộc chiến này, nhưng mà ông đã phải chịu đựng khá là nhiều từ hai cái cuộc chiến đó. If you think about this time when it's war, when you cannot find a job, you cannot find a way to earn money, it's difficult to survive. It's not the same as we have now, like we have the houses, we have food, we have everything. But at that time it was war situation. So it was really difficult time to survive. Và cái thời điểm đó thì rất là khó để có thể kiếm được một công việc tốt, có khó để kiếm tiền, cho nên là cái việc sống sót rất là khó khăn so với chúng ta ngày nay. As well, it was chaotic time where you cannot really control much because you don't know if you will live tomorrow. Và đó là một cái khoảng thời gian rất là hỗn loạn, bởi vì bạn sẽ không thể biết được rằng là bạn có còn sống cho đến ngày mai hay không. So basically, you cannot control anything. Vậy là vì đơn giản là mình không cơ bản là mình không thể kiểm soát bất kỳ cái gì cả. And if at first glance, word contrology or control seems something not really pleasant, that you control feels like pushing on you or something, we can look at this word and think that it probably contrology in this situation would mean it's something where you can organize your life or control at least something in your life. Vậy thì là cái thời điểm đó thì mình không thể kiểm soát được cái gì. Vậy thì cái bản thân cái từ kiểm soát ý là cái điều mà mình có thể làm đối với chính cái cuộc đời của mình. So the only thing we can really a little bit, let's say not totally, but a little bit control in uncontrollable situations is our body. So contrology was developed as a system which would reorganize the body, help to control it, to make it effective.
to bring you to a good survival skill. Vậy thì là cái duy nhất mà bạn có thể kiểm soát được trong một cái thời điểm mà không có một cái gì mà bạn có thể kiểm soát được chính là cơ thể của mình, để chuẩn bị cho cơ thể có thể chịu đựng và sống sót trong cái thời điểm đó. So if you think about the glamorous, studios we have now, and glamorous pictures from Pilates studios, it's a little bit different climate which was during his time when he was developing this method. Và nếu mà chúng ta nhìn vào cái studio mà chúng ta có hiện nay và cái studio của ông Pilates thì chúng ta có thể thấy được sự khác biệt rất là lớn. So and imagery we use like beautiful roses opening up, and things like that. It was absolutely different because you had to bring yourself up into the shape to be ready to go, to survive this day. So it was a little bit different mentality behind the method. Vậy là ở đằng sau cái phương pháp này sẽ có một số những cái phương pháp kiểm soát cái tâm trí của mình. Yeah, so just a little bit of the shift of the paradigm, what was Pilates like intended to be, and a little bit what is becoming now. So this is the new history of Pilates method. Và sẽ có một cái sự khác biệt giữa cái ý tưởng của ông Pilates ban đầu so với những cái bộ môn Pilates hiện giờ. But I think it's very important to understand what really was there and what is in the method, because it will bring into the deep understanding of the practice when we are practicing by ourselves now. Và tôi nghĩ rằng là cái việc mà hiểu được cái sự quan trọng và hiểu sâu về cái phương pháp này nó sẽ giúp rất là nhiều trong cái việc chúng ta thực hành phương pháp này hiện giờ. So let's talk about what inspired Joseph to develop his method. Bây giờ mình sẽ nói về những cái điều đã gây cảm hứng cho ông Joseph khi mà ông ấy phát triển cái phương pháp này. It's commonly known that Roman civilization was influencing him a lot, and he is writing and describing in his book how he admiring the Greek culture and the physical strength and possibilities of the people of the time. Đầu tiên là chúng ta nói về cái La Mã cổ đại. Đây là một cái thời kỳ mà đã gây cảm hứng cho ông rất là nhiều, bởi vì là cái sức khỏe của con người thời đó. He clearly stated that a strong body means strong mind. Và ông nói rất là rõ ràng là một cái cơ thể khỏe mạnh đồng nghĩa với là tâm trí khỏe mạnh. The second thing which influenced him a lot was the famous person of the time named Evgeny Sandov. He was a physically strong man, he was pushing the heavy objects and things like that. Điều thứ hai đã gây cảm hứng cho ông chính là ông là Evgeny Sandov, một cái người mà có một cái cơ thể rất là khỏe mạnh. I don't have this picture, but my teacher was showing this picture. Evgeny Sandov also, he had something like a springs attached to the wall, and he had a picture named gym for the woman. Yes. Cô không có ảnh của ông Evgeny Sandov, nhưng mà có một cái bức ảnh mà có những cái dây lò xo gắn với cả một bức tường, và ông ấy đã biểu diễn một cái động tác. So some people were saying that Joseph Pilates was inspired by Evgeny Sandov, seeing the spring resistance, and then developed his own apparatus. Và từ cái hình ảnh đó thì ông Joseph Pilates đã tự sáng chế và phát minh ra những cái máy của mình với lò xo. Also, Joseph was greatly inspired, of course, by boxing, because he was boxing a lot, and also he owned a boxing gym a little bit later on. I will tell about it. Then jiu-jitsu method and the breathing techniques. Những nguồn cảm hứng khác của Joseph chính là jiu-jitsu này, đấm bốc và những cái kỹ thuật thở. Và sau này ông cũng có một cái studio về đấm bốc của chính mình. We don't know much about which exactly breathing techniques he was influenced by, but we know that we use breathing a lot in the Pilates method. And also Joe, as a person who suffered from asthma,
he was pretty much concerned by the quality of the breathing. Chúng ta không biết cái kỹ thuật thở nào đã gây cảm hứng cho Joseph Pilates. Tuy nhiên là ở đây chúng ta có những cái kỹ thuật thở trong bộ môn Pilates, và bản thân ông Pilates thì bị chứng khó thở, và cái kỹ thuật thở này đã giúp ông rất là nhiều. Also, Joe was very much concerned by the movement itself, and observation of his daughter was one of the things which was inspiring him as well. Và Joe thì rất là quan tâm về những chuyển động, và một trong số những cái hoạt động mà ông hay làm là quan sát con gái mới sinh của mình. As well as he was inspired by the movement of the animals and cats. Và ông còn được gây cảm hứng bởi những cái chuyển động của những cái động vật, đặc biệt là con mèo. Talking about the cats, he had a lot of cats during his imprisonment in the Isle of Man, and we will talk a little bit later about it. And during his life, in his latest years, we know the history from one of his students. Nói về mèo thì ông có rất là nhiều mèo, đặc biệt là cái khoảng thời gian mà ông bị ở tù trên đảo Man, và ông đã quan sát mèo và có rất là nhiều cái động tác. So at his latest years, Daniel Steele, his student, a young man at that time, he was coming with Joe into the zoo in Central Park in New York, and they were sitting there and hours looking at the movement of the animals. Sau này thì Joe có cùng học viên của mình đến các cái sở thú và quan sát các cái chuyển động của những động vật ở sở thú. So this Daniel Steele says he doesn't know what actually was Joe doing or thinking there, because he was silent and only sometimes he was talking a little bit. Và học viên có nói rằng là thực sự là không biết là Joe nghĩ gì và làm gì ở đấy, bởi vì là trên thực tế thì là ông chỉ ngồi im lặng ở đó và quan sát thôi. So summarizing this, I can just by myself, I can see that he was really deeply into the movement and movement quality and understanding what is the correct humans or animal movement in general. Và Joe thì thực sự là rất là quan tâm và có những cái hiểu biết sâu sắc về chuyển động, đặc biệt là những cái chuyển động của loại con người và động vật mà ông đã quan sát. Also, Joe, in general, he was thinking that running, swimming, and wrestling are the best sports, but not every person actually can do it because their bodies are not able to perform it well. Với những cái môn thể thao, ví dụ như là bơi lội hoặc là đánh vật, thì là những cái môn thể thao rất là tốt. Tuy nhiên là với quan điểm của Joe thì không phải ai cũng có thể tập luyện được những môn thể thao này, bởi vì cái cơ thể của họ không phù hợp. And he clearly stated that many people has a bad postures and it's all coming from the childhood. So by growing older, our bodies are not capable of performing many sports. Và ông cũng có nói rằng là có rất là nhiều người có tư thế rất là xấu, mà bởi vì là từ tuổi thơ họ đã phát triển cái tư thế đó, cho nên là với những cái tư thế như vậy thì họ sẽ rất là khó khăn cho họ để có thể tập một số những cái môn thể thao nhất định. And summarizing all that I said above, and I mentioned it before, that the method was developed as a survival technique. When you have to quickly bring yourself up into the shape and go into the life. Và để tóm tắt lại thì tôi muốn nhấn mạnh rằng đây là một cái kỹ thuật để có thể tồn tại trong một cái thế giới hỗn loạn ngày trước, và đây là một cái phương pháp rất là nhanh để chúng ta có thể đưa cơ thể vào đúng cái vị trí, cái trạng thái cân bằng. So now we will a little bit trying to divide the periods in the method of development of the method, and first will be the childhood and adolescence years, and it was a difficult period of his life. He has a lot of yes. Bây giờ thì mình sẽ chia ra thành những cái khoảng thời gian phát triển cái phương pháp này trong cuộc đời của Joseph. Đầu tiên là về tuổi thơ và tuổi vị thành niên của ông ấy, những cái mà khó khăn mà ông ấy gặp phải. So a sickly child
suffered from asthma. In early childhood, and later he lost many close people to him. Then he lost his eye. So his childhood and this early age, it was a period when he clearly understood if he will not be strong, he will not survive. Để nói về tuổi thơ của ông Pilaris thì đó là một cái tuổi thơ rất là khó khăn. Đầu tiên là ông ấy bị khó thở, chứng khó thở. Thứ hai là ông ấy mất rất là nhiều người thân trong quá trình trưởng thành, và ông ấy còn bị mất thị lực nữa, cho nên là để mà tồn tại là một cái điều rất là khó khăn. So it brought him into this main idea which we have in his books also now, the highest importance of good health and being strong. Và cái điều này đưa chúng ta tới một cái nội dung rất là quan trọng, là cái điều quan trọng nhất trong cuộc sống này là có một cái sức khỏe tốt. And then the First World War, 14 and 18 previous century, and at 18th the pandemic of Spanish flu. Và vào Thế chiến lần thứ nhất từ năm 1914 đến năm 1918, thì vào năm 1918 thì có một cái đại dịch cúm Tây Ban Nha. So during the First World War, Joseph was in England, in London, and as at that time it was Germany and Great Britain was in opposite, let's say, at opposite sides. So all of the Germans who was in England, they were just imprisoning and sent to the concentration camps. Trong Thế chiến lần thứ nhất thì Joseph sống ở Anh, ở London, và tại cái thời điểm đó thì Anh và Đức là ở hai cái chiến tuyến khác nhau, cho nên những cái người Đức sống ở Anh thì đều bị đưa vào trại tập trung. So it was exactly hundreds of thousands people sent to those camps, and the reason for that was clear. During this period, many Germans lived and worked in England, and many people was just settled there for regular life. But regardless any life situation, if you were German, you would be sent there at the concentration camp as an enemy. Và cái thời điểm đó thì có hàng trăm nghìn người bị đưa vào trại tập trung. Có rất là nhiều người từ Đức chuyển sang Anh để sinh sống. Tuy nhiên vào cái thời điểm này thì cho dù bạn làm gì đi chăng nữa, nếu bạn đã là người Đức thì bạn sẽ bị đưa vào trại tập trung. So Joe got into the such concentration camp. At that time, they were taking men from the age of 70 until 60 something, and they didn't tell them where they go and for how long, so nobody knew anything. And he got into such a camp on Isle of Man, which was under the Great Britain crown. Và Joe đã được đưa đến một cái trại tập trung như vậy. Không ai biết là bao giờ thì sẽ được thả. Và ở đây thì cái trại tập trung này nó nằm ở cái đảo Man, nằm ở phía dưới lãnh thổ của nước Anh. So the Isle of Man, a lonely island in the Northern Sea, interesting place by itself. Now, like before COVID times, there was a regular Pilates conference held by Michael King, the person who is created the school Michael King Pilates, very famous in England. Đây là một cái hòn đảo tách biệt, và trước đây trước cái thời điểm có Covid thì đã có rất là nhiều cái hội thảo Pilates được tổ chức ở đây. So ông tên là Michael King, yeah? Yeah, Michael King, yes, MK Pilates, yeah. So interesting, here is a symbol of this island, is 3 legs. Đây là biểu tượng của hòn đảo này, 3 cái chân. And my first mentor, Katya, she was very thrilled what is this symbol means. And she was explaining the 3 legs mean stability. Và giáo viên hướng dẫn đầu tiên của tôi thì cảm thấy rất là tò mò tại sao lại là 3 cái chân, và cuối cùng là có một cái lời giải đáp là 3 chân thì tức là một cái tư thế rất là vững. So like, you know, if you have 2 legs and something is wrong with 1 leg, you have 1 more in, you know, to replace it.
Giống như kiểu là khi mà bạn có hai chân thì nếu như mà một chân có vấn đề thì bạn có một cái chân khác để thay thế. Okay, so Joyce getting into this camp. It was separated island in the sea, so really perfect place for the prison. And many people come in there, there was no really much buildings to live in, so those people lived temporary in small tents. Và đây là một cái hòn đảo rất là tách biệt, cho nên đây là một cái nơi rất là lý tưởng để có thể đặt một cái nhà tù. Và bởi vì có quá nhiều người bị đưa đến đấy cho nên là không có nhiều chỗ ở, và họ thông thường thì là họ sẽ sống ở trong những cái lều. So we can see here those tents. This is how looked the place where Joe was accepted in the beginning. Chúng ta có thể nhìn thấy những cái lều mà trước đây có thể là Joe đã sống ở trong một trong những cái lều này. So first they lived in these tents, then they were building some houses, but those houses were the places where it was like hundreds of people lived together in same space. Và ban đầu thì là những cái lều này, sau đấy thì họ xây những cái nhà, nhưng mà với những cái tòa nhà như vậy thì cũng rất là chật chội bởi vì có hàng trăm người sống ở đó. So Joe was first arrived into this like Lancaster camp, and then he was transferred into the other camp. Ban đầu thì Joe được chuyển đến Lancaster, cái trại tập trung Lancaster, và sau đó thì đến cái trại tập trung thứ hai. Called Wirklichnokkaloe Internment Camp. Ở đây mọi người có thể nhìn thấy tên của nó màu xanh đấy. So you can see at this picture how they really lived, and we can really just think about which psychological condition could person be after spending 4 years in such an environment. Ở đây mọi người có thể thấy cái điều kiện sống của tù nhân thời đó như thế nào, và hãy tưởng tượng xem là cái những cái vấn đề về tâm lý mà họ gặp phải sau 4 năm bị nhốt ở đây. But Joe, during this time in the camp, he was in a special position. We know that he was having a role like a medical support or like movement educator for the imprisoners. Tuy nhiên vào cái thời điểm này thì Joe có một cái vị trí rất là đặc biệt, có thể là một cái hỗ trợ viên về y tế, hoặc là một cái người hướng dẫn về chuyển động. So there is no documents about it, but we know from the witnessing of the people who was staying with him together, or their kids, that he was making special gymnastics outside for the people, and also that he was serving in a medical department. Chúng ta không có một cái tài liệu ghi chép nào chính thức cả. Tuy nhiên là những cái người mà ở cùng với Joe thời bấy giờ thì có kể lại, hoặc là con cái của họ có kể lại rằng là tại cái thời điểm đó thì Joe có hướng dẫn những cái động tác chuyển động cho mọi người. So let's say for 4 years he saw many people, and it's a very important period in his life, and a very important period for the development of Pilaris Method. Trong vòng 4 năm thì ông được gặp rất là nhiều người, và đây là một cái điều rất là quan trọng cho cái việc phát triển cái bộ môn Pilates và trong trình cái trải nghiệm của ông Joe. Because when you see many people, it's important period of the creating of the professional, and therefore it was a very beneficial time, regardless it was a very hard time. Và cho dù đây là một cái khoảng thời gian rất là khó khăn, nhưng mà đây nó cũng rất là quan trọng, bởi vì khi mà ông càng gặp nhiều người thì ông càng trở nên chuyên nghiệp hơn. So this picture is famous, and it's available on the internet, and this person in the middle in a black suit, many people think that it's Joseph. It's not really fully documented, but like there are many kind of facts which leads us to this to these thoughts. So we see he is amongst the medical people, and he has just the cross on his arm, red cross. So we can understand he was something like medical support there. Ở cái bức ảnh này là bức ảnh rất là nổi tiếng, và chúng ta có thể thấy được ở đây
cái người áo đen đứng ở giữa, rất là nhiều người cho rằng đây chính là ông Pilates. Và cái người áo đen này ở bên tay thì có một cái băng và có hình chữ thập màu đỏ. Vậy thì đây chính là cái người mà hỗ trợ về mặt y tế. There are some myths in Pilates community that Joseph was taking the springs from the bed, attaching the springs from the mattresses, attaching the springs to the wall of the bed, and this was like the first apparatus. But we know now it's not true really. Có một số những cái câu chuyện cho rằng là ông Pilates này, ông ấy đã lấy những cái dây lò xo ở những cái đệm và gắn nó lên trên những cái giường, và đó chính là những cái máy đầu tiên. Nhưng mà đến thời điểm này thì chúng ta biết rằng những cái đó không phải là sự thật. The only thing we know that Joseph was making furniture during his imprisonment there. So for sure, the skill was very needed for him later on when he developed his first apparatus. Điều duy nhất mà chúng ta biết là trong cái quá trình bị giam giữ ở đây thì ông có làm ra những cái đồ nội thất, và đây là những cái kỹ năng rất là cần thiết cho ông để trở thành rất là lành nghề trong cái việc làm ra đồ nội thất như thế này và hỗ trợ cho việc làm ra những cái máy móc sau này. So coming back to the island and the environment he was in, it's a cold, windy, rainy island. He was staying there for years without knowing when he's out. And like many of us thinking it was just hard time really to keep the good mentality, and basically very difficult period for the normal human. Đây là một cái khoảng thời gian rất là khó khăn đối với Pilates, bởi vì ông ấy phải ở trên một cái hòn đảo tách biệt, và cái thời tiết thì rất là tệ, và nó thực sự là một cái khoảng thời gian rất là khó khăn đối với một người bình thường. So as we are normal people thinking that this was a very bad period of his life, he was thinking actually opposite. Bởi vì ta là người bình thường cho nên mình sẽ nghĩ đến cái việc là đây là một cái trải nghiệm rất là tệ trong cuộc đời. Tuy nhiên thì Pilates thì nghĩ ngược lại. So his student, Miss Lolita San Miguel, has in her memories one story. She was practicing in a gym of Joe and as an assistant, and she heard that some client told, "Oh, Joseph, it was such a horrible period of your life. You just lost 4 years of your life on the island of Man." Và bà Lolita thì có một cái câu chuyện như thế này khi bà còn làm trợ lý ở studio của ông Pilates. Có một khách hàng đã nói rằng là ôi thật là đáng sợ và thật là đáng tiếc, bởi vì đó là 4 năm, ông đã mất 4 năm trong cuộc đời, và đó là 4 năm rất là kinh khủng. And he suddenly stood still and he turned head to her and told, "Oh no, that wasn't the bad time of my life. It was a time when I developed my system." Và ông chỉ đứng đó và nói với khách hàng của mình rằng là đó không phải là một cái khoảng thời gian tệ hại trong cuộc đời của tôi, mà đó chính là cái khoảng thời gian để tôi có thể phát triển cái hệ thống tập luyện của riêng mình. He said, "If I wouldn't have that time, I wouldn't develop the contrology." Và ông nói rằng là nếu không có cái khoảng thời gian đó thì ông đã không thể nào phát triển được cái bộ môn contrology của mình. So real genius who was really obsessed only the one thing, he was developing something. He doesn't care what is in the environment around. Và thực sự ông là một cái thiên tài mà chỉ quan tâm đến cái công việc của mình mà không quan tâm đến cái môi trường xung quanh. I have to mention the pandemic of Spanish flu, which was in 1918. Và khi nói về một cái đại dịch cúm Tây Ban Nha vào năm 1818. It's a very hot topic for all of us. So it is true, and Joe was saying it later, that none of the imprisoners he was trained haven't died. Và Joe có nói rằng là không ai trong số những cái tù nhân mà tập luyện theo phương pháp của ông ấy chết vì cái bệnh dịch cúm này cả. So I think if we accept the fact that the method can push the human's body to healing or to be at the highest state of health, we have to just appreciate it's really great and outstanding system of training. Và nếu như mà cái bộ môn này có thể giúp cơ thể chúng ta chữa lành và đưa cơ thể chúng ta vào một cái trạng thái sức khỏe rất là tốt,
thì chúng ta thực sự là nên thực hiện cái phương pháp này. So finally, in 1919, Joe was released from the camp and he's coming back to Germany. Và vào năm 1919 thì Joe được thả ra khỏi cái khu tập trung này và ông quay trở lại Đức. In Germany, he is having his normal life, issues how to earn money, how to keep up with the family. Và tại Đức thì ông quay trở lại với cuộc sống bình thường, kiếm tiền và nuôi sống gia đình mình. There were some documents stating that he was making beer. Và có một số những cái tài liệu ghi chép rằng là ông có làm ra bia. Like like having a brewery or something like that. Ủ bia hoặc là một số cái giống như vậy. But he haven't gave up, and at 1920 he is opening a boxing club and he's boxing himself a lot. Và ông không dừng ở đấy mà vào năm 1920 thì ông đã mở ra một cái câu lạc bộ về đấm bốc quyền Anh. He's fighting or participating in a boxing rounds as a professional and earning money like that. Và ông đã tham gia vào các cái trận đấu quyền Anh với vai trò là chuyên gia và ông chuyên nghiệp với vai trò là chuyên nghiệp và ông đã kiếm tiền được từ những cái trận đấu đó. Then also we know that he was training some other boxers for professional fighting. Và ông cũng huấn luyện với những cái với những người khác để đưa họ trở thành những cái người chuyên nghiệp. But during those years in Germany, it was a law that only, so you have to be like certified professional to participate in fights, but he wasn't a professional like according to the law. So unfortunately, he couldn't continue his boxing career. Và ông vào cái thời điểm đó thì ở Đức ý, thì có một cái bộ luật là bạn phải là một người chuyên nghiệp thì bạn mới có thể tham gia vào những cái trận đấu. Tuy nhiên là theo luật pháp ở nước này thì ông không phải là chuyên nghiệp, cho nên là ông đã phải dừng cái sự nghiệp của mình ở đó. We also know that Joe is training the police in Hamburg, and he's using his jiu-jitsu knowledge and his boxing knowledge for self-defense for the policemen. Và vào cái thời điểm đó thì ông cũng tập huấn cho những cái cảnh sát ở Đức và ông đã sử dụng jiu-jitsu và những cái kỹ năng về quyền Anh đấm bốc của mình để tập huấn cho những cảnh sát đó. So also there is information that he is doing a lot of private training according to his system, and ông cũng đưa ra những cái buổi tập huấn cá nhân theo cái hệ thống của mình, hệ thống bài tập luyện của mình. So during this period, so let's say like the end of this period which I'm talking, he was 38 years old, and cái khoảng thời gian này thì ông đã được 38 tuổi rồi. And in 1924, he is making and patenting his first apparatus, which was called Device for Correction of Dysfunctional Feet and Legs. Vào năm 1924 thì ông đã đăng ký bản quyền về cái máy đầu tiên của mình là một cái máy về sửa bàn chân và chân. So we all can recognize this apparatus, which is foot corrector. Có thể nhận ra cái máy này, đây là foot corrector, sửa bàn chân. This one is the one which is very similar to which now is in the museum in Berkshire in the United States, which Joe has made. Cái này nó rất là giống cái hiện giờ đang có ở cái bảo tàng ở New York mà Joe đã làm. So, and then the model of it, so he was making the sketches by himself and then patenting the equipment. Và ông tự đưa ra cái bản vẽ của chính mình và sau đấy thì đăng ký bản quyền. So in 1922 he designed, and at 24 he patented it. Vào năm 1922 thì ông thiết kế và đến năm 1924 thì ông đăng ký bản quyền.
And then in 1926, he's leaving Germany and going to United States of America. Và năm 1926 thì ông rời Đức để chuyển đến Mỹ Alone. một mình thôi. So he's coming without the family. Và ông đi mà không có gia đình mình đi cùng. Here is the studio and across of the 8th Avenue and 56th Street. So the second floor, and this window is the window of the Joseph studio, which is still existing as a studio. Mọi người có thể thấy đây là studio của ông và cái ở tầng 2. Và đây chính là cái khung cửa sổ từ studio và hiện giờ vẫn là cái studio đó. And you know those famous pictures which we have in the studio here in Hanoi as well. So this is here at the left, there is a window which we see here. Second. Đây là cái bức ảnh mà chúng ta có thể thấy rất là nổi tiếng. So why he is leaving to United States? Why exactly to New York City? We quite don't know for sure. And there is no information, but we know that he went there not for not occasionally. Tôi không biết lý do chính xác tại sao ông lại đến New York, đến Mỹ. Tuy nhiên là chúng ta biết là đằng sau đó có một cái nguyên nhân nào đấy. So as we know now, Joe was a member of the Freemasonry organization or the Mason Lodge. Mason Lodge. Chúng ta biết là Joe là một thành của cái khu Mason Lodge. And more likely, like let's say with the help of this organization, he has this idea of relocating to New York City. Và với cái sự giúp đỡ của cái tổ chức này thì ông đã chuyển đến New York. So he is opening a studio in a very specific place. It's a Broadway. Và ông đã mở studio này ở một cái vị trí rất là cụ thể, đó là gần Broadway. And it's important to say about it because we will later discover that Broadway and the ballet dancers, which were like, let's say, being there a lot, was the people who developed and later continued his method. Và điều này rất là quan trọng bởi vì là những cái vũ công ở Broadway là những cái người mà tập luyện cái phương pháp này rất là nhiều và sau này chính họ cũng là những cái người phát triển cái phương pháp này. We also know that there was a famous boxing club at that time, but also it's known that he wasn't successful in any boxing activities. Chúng ta cũng biết rằng ông có một cái câu lạc bộ quyền Anh, tuy nhiên là đây không phải là cái hoạt động mà ông thành công trong lĩnh vực đó. So in 1929, in the telephone address book, he's registering his studio and he's naming it as Pilaris Universal Gymnasium. Và năm 1929 thì ở trong cái quyển sách về số điện thoại ở New York ấy, thì là ông có đăng ký cái phòng studio của mình với tên là Pilaris Universal Gymnasium. Talking about the dancers, it was like a new specific clientele. He was never working with the dancers as he was a boxer. Trước đây thì ông không làm việc không tập luyện cùng với những cái vũ công bởi vì ông là một chuyên về quyền Anh. Regardless that fact, we know that they developed the history after him a lot. Và cho dù là họ sau này thì là họ chính những cái người vũ công này là những cái người mà đã phát triển cái phương pháp này. Okay, so this is the picture of studio of Pilates, and here on the picture it's not really clearly. So this is Joe, and this is Hanna Sakmirda, his nephew, and Clara Pilates and some client. Ở đây trong bức ảnh này thì đầu tiên chúng ta có thể nhìn thấy Joe Pilates, người phụ nữ thứ hai là cháu, người thứ ba là Clara Pilates là vợ của ông ấy và ở phía dưới là một cái khách hàng nào đó. Okay, so before this, let's a few words about the United States. So it was 30th last century in United States, of a period of gangsters,
mafia and all this kind of things. Not easy time, economical depression. Vào cái thời điểm này ở New York thì là cái thời điểm của xã hội đen, khủng hoảng kinh tế. So Joe was immigrant, not speaking English much. Joe thì lại là dân nhập cư và không nói được nhiều tiếng Anh. Not having money as well. Và cũng không có nhiều tiền nữa. So very limited financial situation and very little support. But rất là ít những sự hỗ trợ, có rất là ít những cái khả năng về tài chính. But we will discover it later. And now just I will say that the Mason organization was in some way supporting him and during all of his life. Tuy nhiên ông đã nhận được rất là nhiều hỗ trợ từ tổ chức Mason trong cái khoảng thời gian này và sau này nữa. So Joseph in New York, he's actually starting developing his equipment and producing the equipment. Và ở New York thì Pilates bắt đầu sản xuất và thiết kế ra những cái thiết bị của riêng mình. So this equipment is not very famous now. It's called tensometer, not widely used and produced. Its function was replaced by Pilaris magic circle later on, so it's something to work the hands. Ở đây là một cái thiết bị mà bây giờ không còn phổ biến nữa. Nó tên là một cái máy, một cái thiết bị đo sức căng. So there was also not the square shape, but also triangles and rectangles equipment for the training of the arms with a set of exercises for each of. Với cái thiết bị này thì nó tạo ra các cái bài tập dành cho tay, có thể làm hình tam giác, là hình chữ nhật. So basically, he had much more equipment that we are know now. Và với cơ bản thì ông có rất là nhiều những cái thiết bị mà chúng ta có hiện nay. Also here on the pictures, well, this picture is known to be like a prototype of reformer. I cannot see here reformer, but okay. And this one. Đây là cái hình ảnh ban đầu của cái reformer. And here you can see Pilates chair. Và ở đây mình có thể nhìn thấy cái hình ảnh của cái ghế Pilates. So this is the first pieces of equipment. Okay. Đây là những cái thiết bị đầu tiên. What else we have here on the picture? So this is the more, let's say, more similar to reformer, barrel. Đây là những cái hình ảnh về reformer này, thùng này. Also Pilates bed, which là giường Pilates nữa. Triangular shape, and like you have to sleep in this kind of thing in order to keep your spine straight. Để có thể giữ cho cái cột sống của mình được thẳng. And this bed also you can see in the pictures in his book Return to Life. Và cái hình ảnh về cái giường này bạn có thể nhìn thấy ở trong cái cuốn sách của ông ấy Return to Life. But people say, like we're joking, but people say that because of this kind of bed, Joe and his wife never had kids. Một số người nói rằng là vì cái giường này trên ông Pilates và vợ mình không thể có con được. But let's remember that at the age when they arrived to New York, they was in their 50s. So at the 50s years, like at that times, people normally didn't have kids. Và hãy nhớ rằng là cái thời điểm đó thì khi mà ông đến New York thì ông đã 50 tuổi rồi, và cái độ tuổi 50 thì thông thường mọi người sẽ không có con nữa. So talking about the studio at that time, Lolita San Miguel, remembering that it was dark, then dusty, not clean, as she's saying. Đây là một cái thời điểm ở New York mà đây là một cái thời điểm rất là đen tối và rất là bụi bặm. Then she's saying it was loud because the springs, they were like rusted, coated with rust, so it was very very noisy. Và đây là một cái thời điểm mà thực sự là rất là ồn ào, bởi vì những cái sợi dây lò xo nó bị rỉ, cho nên là nó tạo ra những cái tiếng động rất là lớn. Also he was smoking inside, and many people were smoking in the gyms at that time. Và rất nhiều người hút thuốc lá ở trong cái phòng tập vào cái thời điểm đó. So
It was like quite intense workout, as she recalls, a lot of sweat, noise, smoke, and generally saying very weird place. Đây là một cái nơi rất là kỳ lạ bởi vì là với những cái bài tập cường độ cao, những cái bài tập mà gây phải đổ rất là nhiều mồ hôi, với những cái sợi dây lò xo rỉ sét tạo nhiều tiếng động thì nó rất là kỳ lạ. However, he liked to open up the window at any period of the year, open up the window, standing in front of the window and deeply breathing. Tuy nhiên thì ông rất là thích mở những cái cửa sổ ra, đứng cạnh cửa sổ để hít thở sâu. So Lolita saying he was quite often coming to the window, opening it widely, and just staying some time to get some deep breathing. Và bà Lolita có nói rằng là ông rất là thích ra mở cửa sổ thật là to, đứng cạnh cửa sổ để hít thở thật sâu không khí. As well, she is mentioning that he was very strong and could perform each of his exercise till the end of his days. Và theo như trí nhớ của bà Lolita thì ông là một người rất là khỏe mạnh, ông có thể tập luyện bất kỳ một cái bài tập nào suốt cả ngày cũng được. So this is one more picture of Mary Pilaris, also the nephew of Pilaris, and then this picture, the last person on the picture is Lolita San Miguel. Và đây là một cái bức ảnh mà mọi người có thể thấy ở đây là Mary Pilaris, cháu của Joseph, và cái người mà mặc áo màu đen đang đứng ở trên performer chính là Lolita San Miguel. Okay, so one more important period of Joseph's life was the dance festivals called Jacob's Pillow. Một cái khoảng thời gian khác cũng rất là quan trọng trong cuộc đời của Pilates, đó là một cái lễ hội múa tên là Jacob's Pillow. So it was very famous dance festival which collected the most outstanding dancers of the time, and Joseph was participating teaching his method. Đây là một cái lễ hội rất là nổi tiếng và tại cái lễ hội này thì Joseph có hướng dẫn những cái phương pháp của mình tại đây. He actually liked this place a lot, and with his wife Clara, later they bought some small house in this, let's say, village. Ông rất là thích cái nơi này và sau này thì ông và vợ mình có mua một ngôi nhà ở cái làng này. Now man named Sean Gallagher is owning this house of Joe. Hiện giờ thì một người tên là Sean Gallagher đang sở hữu cái nơi này. So behind this building downhill, there was an old house of Joseph. So now this man Sean Gallagher, he's trying to make a museum, and he's planning to make like part of it as a museum and part of it as a studio. Ở phía sau của cái ngôi nhà này xuống cái ngọn đồi thì có một cái nơi mà ông Sean Gallagher đang muốn biến nó một nửa trở thành cái studio và một nửa trở thành cái bảo tàng. So this place, in case of some of you will someday come there, is a Berkshire in around the New York area. Đây chính là ở khu vực Berkshire ở quanh New York. So quickly about Sean. So Sean was a person who was a student of Romana Kryzanowska, one of the elders. Sean Gallagher là một trong số những cái học sinh của cái một học viên đời đầu tiên của Joseph Pilates. Romana, he's so one of the elders, Romana Kryzanowska. Trong số những cái học viên đời đầu tiên đấy ạ. And so he will be famous in our next lecture. So he was the one who was trying to make the name of Pilaris as a trademark. Ông ấy là người mà rất là muốn đưa cái bộ môn này trở thành một cái thương hiệu. So trademark is something only one person can own, or you have to buy the rights to do it from this person. Thương hiệu tức là chỉ có một người có thể sở hữu thôi, còn nếu như mà bạn muốn sử dụng thì bạn sẽ cần phải mua lại cái thương hiệu đó. Quyền. So this man, he physiotherapist and the student of the
one of the Pilaris elders. He bought this land for very, very cheap money, and there was the old and fully destroyed house of Joe. Ông đã mua cái khu vực này với một cái số tiền rất là rẻ mạt, và cái nhà này nó đã bị gần như bị phá hủy hoàn toàn và nó rất là cũ rồi. Surprisingly, for all of this period of time when Pilaris was so famous and so many people made a huge industry of it, nobody was interested in the place which was belonged to Joe, where a lot of photos, a lot of records, a lot of equipment. So for us and for me and for my first mentor, it's very surprising fact that nobody was actually interested in this. Thực sự là đối với cả tôi và cả giáo viên hướng dẫn đầu tiên của tôi thì có một cái sự thật đáng ngạc nhiên là mặc dù Pilates là một cái bộ môn rất là nổi tiếng, bản thân ông Pilates cũng nổi tiếng và mọi người đều sử dụng cái phương pháp của ông ấy, nhưng mà chẳng ai quan tâm đến cái ngôi nhà mà ông ấy đã từng ở. Ở đó có rất là nhiều những cái bức ảnh và những cái kỷ vật của ông. As well as nobody knew where Joseph were buried after he died. Và cũng chẳng ai biết là ông Joseph đã được chôn ở đâu sau khi ông mất. And so for both of us being Ukrainians and in our culture, it's very important the respect and respect for the let's say elders and for people who created something. For us, it's very surprising fact that actually nobody was interested in him much after he died. Bản thân tôi và giáo viên hướng dẫn của tôi đều là người Ukraine, và với văn hóa của chúng tôi thì cái việc biết một cái nơi chôn của một người nào đấy là việc rất là quan trọng để có thể tỏ lòng thành kính đối với họ. So now this house is owned by Sean Gallagher, and at his own cost, he's trying to restore it and make a museum. Và bây giờ thì Sean Gallagher đang sở hữu cái nơi này và ông đang cố gắng bảo tồn lại và biến nó trở thành một cái bảo tàng. Okay. So what Pilaris method really is? Vậy thì thực sự thì phương pháp Pilates là gì? Because as you know, many schools, many people, masters, etc. And many confusion about Pilaris method. So let's summarize what Pilaris method is. Mọi người có thể thấy rằng là hiện nay có rất là nhiều trường dạy Pilates, có rất là nhiều giáo viên hướng dẫn và cũng có rất là nhiều những cái hiểu nhầm. Vậy thì ở đây chúng ta sẽ nói chung lại là bộ môn Pilates là gì. So it's system of exercises on the mat and with the use of the studio equipment. Đó là một loạt những cái bài tập trên thảm và với những cái dụng cụ ở studio. The goal of which is to balance the human system on all levels. Và mục tiêu ở đây là chúng ta đang muốn cân bằng cơ thể của con người ở tất cả mọi cấp độ. Namely mind, body and spirit. Và chúng ta có thể nói đến là tâm trí, cơ thể và linh hồn. And philosophy behind it is the global reorganization of all body. Và cái quan trọng nhất ở đằng sau là chúng ta sẽ có thể tái tổ chức lại toàn bộ cơ thể. Meaning that if you do this method, use this method, you have to change. And tức là khi chúng ta tập luyện phương pháp này thì chúng ta sẽ cần phải thay đổi. So it's not about just working out for no sense, for don't know what you are doing. So really, it has its goals and its balancing system. Không phải đơn giản là chúng ta đang tập luyện một cách vô thức, mà chúng ta cần phải biết mục tiêu tập luyện của mình là gì. So the characteristics of the method, according to the law suit which happened about the trademark of Pilaris name. Các đặc điểm của bộ môn Pilates theo như cái thương hiệu của bộ môn này. So the court has stated that method characteristics are dynamics. Đầu tiên là động lực học này. Work with resistance. Và kháng lực, các bài tập kháng lực. And it has the elements of developing of strength, endurance and coordination. Và nó cũng có một số những cái yếu tố ví dụ như là
sức mạnh này, sự linh hoạt và sự kết hợp giữa các bộ phận trên cơ thể. So we have to know it, kind of to have it as a core of understanding how it should look like when we practice it regularly. Vậy thì chúng ta cần phải hiểu xem là cái bộ môn này như thế nào khi mà chúng ta luyện tập nó. Okay, so also one more thing. So Joe was one of the first people who looked at the method or who looked at the human's body as a whole. Và có một điều nữa là Joe là một người đầu tiên mà nhìn vào toàn bộ cơ thể như là một. So for example, to heal the knee, Joe would work not with the knee, but with all the body. Ví dụ như để có thể chữa lành cho đầu gối thì chúng ta sẽ không chỉ nhìn vào đầu gối mà chúng ta cần phải nhìn vào toàn bộ cơ thể. Okay, now let's go and see who followed and continued the method according to Pilaris Method Alliance. Bây giờ ở dưới đây là một danh sách những cái người mà đã theo cái phương pháp này và đã tiếp tục cái phương pháp này theo như liên đoàn Pilates. So this list is changing constantly. Cái danh sách này đang thay đổi một cách liên tục. And depending on the, let's say, situation in Pilaris Method Alliance, nó sẽ phụ thuộc vào cái tình trạng của cái liên đoàn Pilates này. So sometimes they move somebody into the elders and then remove it down to the clients and vice versa. Thỉnh thoảng thì họ chuyển tên của ai đó thành những cái học viên đời đầu và thỉnh thoảng thì họ chuyển tên của họ thành khách hàng. So here, like the elders, and then Robert Fitzgerald and Jay Grimes, like they put them into the clients of Joe. And Phía trên này chúng ta có danh sách của những học viên đời đầu từ Carola Trier đến Mary Bowen, còn phía dưới Robert Fitzgerald và Gray Grimes là khách hàng. And Mary Pilaris and Irene Zelomka they were the assistants. Còn hai người cuối cùng là những trợ lý của Pilates. So let's have few words about them all. First, Clara Pilaris. Đây là Clara Pilates. And all the elders, they are placed in the order who spend more time with Joe. Chúng ta đang sắp xếp tên họ theo những cái khoảng thời gian, những người ở trên đầu này là những người mà dành nhiều thời gian nhất với Joe. So Clara Pilaris, all of the period on United States, she was together with him, developing and working on the method and teaching the method. Toàn bộ khoảng thời gian ở New York thì bà có ở bên cạnh Pilates và hỗ trợ cũng như là giảng dạy cái bộ môn này. Okay, and she lived very long years and died at 93 years old. Bà sống rất là lâu và mất ở tuổi 93. And she was teaching almost till the end of the life. Và gần như là bà giảng dạy cái bộ môn này cho đến tận thời điểm đó. The next one, Eve Gentry. Tiếp theo là Eve Gentry. She worked with Joe quite a few years. Bà làm việc với Joe trong một vài năm. She was a dancer who was, if I'm not confusing, 7 years she was a client of the studio. Bà là khách hàng của studio trong vòng 7 năm. And this is my, let's say, stone shooting in the air. Most of the people who became later teachers, they spent as a students many years really deeply studying the method, which is not common in our period of time. Trước đây thì những cái người mà muốn làm giáo viên thì họ đã phải dành thời gian rất là nhiều để làm học viên trước đã. Và hiện nay thì cái tình trạng đấy không còn nữa rồi. So she had breast cancer, and she is the famous person he used for proving that his method is working
amazingly, and we have the archival videos where she's practicing without the top. So he wanted to show that regardless she had some muscles removed, her arm has restored full functionality. Bà bị ung thư vú và có một cái video rất là nổi tiếng là trong quá trình tập thì bà không mặc áo về trên, và đây là một bằng chứng rất là nổi tiếng về việc là cái phương pháp của ông Pilates đã có thể hồi phục một cơ thể như thế nào. So after her years with Joe, she was a very famous dancer. She left to Mexico and she founded a studio in Mexico. And later she named her method Gentry's Method. Và bà là một vũ ông rất là nổi tiếng, và sau đó thì sau những năm luyện tập với Pilates thì bà chuyển về Mexico và đã tự phát triển ra một cái phương pháp của mình tên là Gentry Method. She was famous working with rehabilitation a lot, and but she was still, of course, using the equipment, and basically her method was based a lot on Pilates. Cái phương pháp của bà dựa trên các cái bài tập của ông Pilates rất là nhiều. Next, Carola Trier. Tiếp theo là Carola Trier. So she is a very famous Pilates elder, and she worked with Joe 10 years and opened her studio very close to his studio, but there wasn't any good relationships. And bà đã làm việc với Pilates trong vòng 10 năm và cũng mở một cái studio gần với studio của ông Pilates, tuy nhiên là họ không có một mối quan hệ tốt. Also, she was a contortionist, and also she educated a generation of the great teachers. Và bà đã đào tạo ra những cái thế hệ giáo viên rất là tuyệt vời. So in her studio was having apprenticeship Lolita San Miguel, Romana Krizanovska, and Katie Grant. Và ở studio của bà thì bà đã có những cái học viên rất là nổi tiếng. Can you? Yes. Okay. Next, Romana Krizanovska, also huge name in Pilates world. Romana cũng là một cái tên rất là nổi tiếng ở trong cái giới Pilates. She had some periods of being with Joe as a client. Then she was out from New York. She was back. Bà có một khoảng thời gian làm khách hàng của Joe, và sau đấy thì bà đi khỏi New York và quay trở lại. She was working with Carola Trier where she met girls Lolita and Katie Grant. Bà đã làm việc với Carola Trier khi mà bà gặp Lolita San Miguel. And after death of Joe, she was managing his studio. Và sau đó thì bà là người quản lý cho studio của Joe. And she was one of the person involved into the lawsuit about the trademark. Và bà là một trong những cái người mà liên quan đến cái vụ kiện tụng liên quan đến đăng ký bản quyền. Okay, the next there is a mistake. Katie Grant. This is Katie Grant. So also she spent many years with Joe, and she was very, very dedicated to him. Bà đã dành rất là nhiều thời gian với Joe và bà cống hiến rất là nhiều cho ông. She never called her method, let's say, something different from contrology. So she was always quite clear that she is doing contrology or Pilaris method. Bà rất là rõ ràng rằng là những cái phương pháp mà bà đang sử dụng chính là cái phương pháp Pilates. So she studied with Joseph. She was a student of Joseph. She was studying with Joseph, and she was certified by Joseph and has a certificate to teach his method. Trước tiên bà đã là học viên của Joseph và học cùng với Joseph, và bà được Joseph cấp bằng để có thể dạy cái bộ môn này. What else? She also was working with Carola Trier in her studio. Bà cũng làm việc với Carola Trier trong studio của mình. And a nice friend of Lolita San Miguel. Bà là bạn tốt của
Lolita San Miguel. Next elder, Ron Fletcher, Tiếp theo là Ron Fletcher. a very extraordinary person, Đây là một người rất là phi thường. also dancer. Ông cũng là một vũ công. He was working with Joe, then he was working more with Clara Pilates. Ông làm việc với cả Joe và bà Clara Pilates. In 72, he opens a studio in Los Angeles, and he's calling his method Fletcher's work. Năm 1972 thì ông có tự mở một cái studio của mình. Okay. Next one is Bruce King. We have less information about him. Tiếp theo là Bruce King, chúng ta có rất là ít thông tin về ông. However, he worked with Joe long years. Tuy nhiên thì ông làm việc với Joe trong một khoảng thời gian rất là dài. He has a book named Rule of the Bones. Ông có một quyển sách tên là Rules of the Bones. I'll show you. So it's very small, easy, simple printed book. Đây là cái quyển sách được in rất là đơn giản. Which has some basic exercises, some explanation of the method. Sẽ có một số những cái bài tập đơn giản và những cái giải thích về cái phương pháp đó. Also dancer. Ông cũng là một vũ công. Hannah Sakmirda, this is the person here in the middle. Tiếp theo là Hannah Sakmirda, người đứng ở giữa trong bức ảnh này. She was long time assistant of Joe and Clara. Bà là trợ lý của Joe và Clara. We don't have so much information about her. There is a story that she was just walking down the street and was looking for a job of like cleaner, and she entered the studio and stayed and then became a teacher, which is a little bit not really looking like true. Chúng ta có một cái chúng ta không có nhiều thông tin về người này, và chúng ta chỉ biết rằng là có một cái câu chuyện là ban đầu thì bà chỉ là một người đi xin việc làm thôi, và bà đi vào studio và sau này trở thành giáo viên, nhưng mà thông tin này chưa hẳn đã là đúng. Okay, Robert Fitzgerald. Robert Fitzgerald. Also the person who brought Pilaris Method into Europe. Đây là người mà đưa bộ môn Pilates đến châu Âu. And he was a teacher of Alan Herdman, who is now very famous. We also consider him one of the great mentors. He has studios in London, and he brought the Pilaris Method into London. Và ông là giáo viên của Alan Herdman, một giáo viên Pilates rất là nổi tiếng, đã đưa bộ môn này đến London. Okay, Jerome Andrews. So he has spent a little time with Joe, and then he relocated to Paris, and he was teaching his own method. Jerome Andrews thì dành rất là ít thời gian với Joe, và sau đấy thì ông chuyển đến Paris và cũng dạy cái phương pháp của riêng mình. It's interesting by itself, but it's not very much common with Pilates method itself. Đây cũng là một cái phương pháp rất là thú vị, nhưng mà nó không có nhiều điểm chung với phương pháp Pilates. Lolita San Miguel. Lolita San Miguel. So now we see pictures in a bright color, so that means that people are still alive. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy bức ảnh có màu, tức là cái người này vẫn còn sống. And hopefully we'll still alive as long as we can hope for, because we want to see them in person when COVID finish. Và hy vọng bà sẽ sống thật lâu để chúng ta có thể gặp lại bà sau khi đã hết COVID. So Lolita, one of two persons who was certified by Joe with a creative grant. Lolita là một trong hai người đã được Joe trao bằng để có thể đào tạo. Also, she got into the studio as an injured ballerina. Và bà đã đến với studio của Joe với vai trò là một vũ công ballet bị thương. So she worked with Joe, but she got into Joe's a little bit later, because she first was referred to the Corolla 3 year. Ban đầu thì bà làm việc với Corolla trong vòng 3 năm, và sau đấy thì mới đến với Joe. Okay.
And she was working same as Cathy Grant. She was working with him at his latest years. Và bà cũng giống như Gentry Grant là làm việc với Joe vào những năm rất là gần đây. So she often telling the story that she remember him being depressed as he was sitting in the studio and being said that he didn't accomplish what he wanted. Và bà luôn luôn nhớ lại cái câu chuyện là Joe thường ngồi trong studio và rất là buồn bã bởi vì ông không thể hoàn thành được những cái điều mà ông mong muốn. Because he wanted all of the world would practice his method, which wasn't actually accomplished during the time of his life. Bởi vì cái mong muốn của ông ý là toàn bộ thế giới sẽ được luyện tập cái phương pháp này. Tuy nhiên tại cái thời điểm đó thì vẫn chưa thể đạt được cái điều đó. Okay. Mary Bowen. Đây là Mary Bowen. She was a client of Joe. Bà là khách hàng của Joe. She is still teaching, but also she is a Jungian psychotherapist. Bà hiện giờ vẫn dạy, tuy nhiên làm bà có vai trò chính là Psychotherapist. Làm chuyên gia về tâm lý. She's mixing a little bit Pilates and psychotherapy. Well, it's interesting. Bà có kết hợp phương pháp Pilates và một số những cái trị liệu tâm lý và rất là thú vị. So she is given a mentoring sessions for Pilates teachers at her house in the United States. Và bà có những cái buổi đào tạo cho các giáo viên Pilates ở nhà của bà ở Mỹ. And three of my friends who got chance to get into her training told it was something very amazing. Và 3 người bạn của tôi đã được đến những cái buổi tập huấn này và họ nói rằng là thực sự rất là tuyệt vời. Okay, Jay Grimes. Jay Grimes. I don't have his picture in color, but he's still alive. And so he was a client of Joe, and he is also still teaching a lot. Ông đã từng là khách hàng của Joe, hiện giờ vẫn còn sống và cũng giảng dạy rất là nhiều. He doesn't say much about his age and about the period when he was working with Joseph, but according to him, he spent some years together with Joe. Ông không nói về nhiều về tuổi của mình và ông không nói về cái khoảng thời gian với Pilates, nhưng mà ông đã dành vài năm với ông Pilates tập luyện. Okay. So like a little bit shortly about the elders we finished, the most important information, because it may take hours to talk about each elder separately. Và chúng ta đã nói về những cái học viên đời đầu của Joseph Pilates và rất là quan trọng bởi vì sau này khi mà chúng ta nói về họ một cách chi tiết hơn. So we have covered the old history. Mình đã nói về lịch sử của bộ môn này. By old history, we are meaning that history like before the Joe died. Và ý tôi ở đây là chúng ta đang nói về cái lịch sử của bộ môn này trước khi mà Joe mất. And the new history which we are also now a part of. Và một cái lịch sử mới mà chính bản thân chúng ta đang là một phần của nó. I hope to prepare the next lecture in a while. Và mình sẽ có thể chuẩn bị cho bài giảng tiếp theo. So it will cover the period when everybody forgot about him and everything connected to him. Và đấy là cái khoảng thời gian mà mọi người đã quên ông và quên những cái mà thuộc về ông. Then a huge and very, very famous lawsuit process in 2000s. Và cái cuộc kiện tụng rất là lớn vào năm 2000. When on one side was Sean Gallagher and Romana Krzyzanowska, and on a second side was all the Pilaris community. Và một bên là John Gallagher và Romana, còn một bên là toàn bộ cái cộng đồng Pilates. Creation of PMA, Pilaris Method Alliance. Và sự thành lập của Liên đoàn Pilates.
and expansion of the borders. Và sự mở rộng của các cái sự mở rộng của bộ môn này. Okay, so and at the end, I want to quickly give the information about the Day of Pilates. Before COVID times, it was a big event. Here is information I told you in the beginning. I will explain. So the Katya Smirnova, she was very interested in where Joe was buried. So she went to work in the archives in New York, and she discovered the place. So it's a Ferncliff Cemetery. It's also a Mason cemetery. So you can be there only if you were a member of the Mason organization. Và đây là cái thông tin mà giáo viên của tôi là cô Katya Smirnova đã tìm ra sau khi đã nghiên cứu rất là nhiều dữ liệu ở Mỹ, là ông Joseph Pilates được chôn ở nghĩa địa Ferncliff. And so there is I cannot find the name in English. So they were cremated. There are two kind of bowls with the remains of Joe and Clara standing there. Bones. So they were cremated, burnt. Yeah. So the body. Yeah. Và họ đã được hỏa thiêu. So during Pilates Day, normally Lolita meets Pilates community. They would go to the cemetery, and there you can see the Brent Anderson, Polestar Pilates, and Lolita, and many of the famous Pilates people. So they are meeting, and they are dedicating the day to the memory of Joe and talking about his heritage. Hàng năm thì bà Lolita và những người mà vẫn nhớ về ông Pilates có gặp mặt và để tưởng nhớ về ông Pilates và tất cả những gì ông đã làm. Also, normally Lolita would make a Pilates class in Bryant Park in New York. Và bà có dạy các cái buổi tập Pilates. And the plaque, which I told in the beginning, was placed in his hometown. Và bà có làm một cái bia tưởng niệm, và cái bia tưởng niệm này được đặt ở quê nhà của ông. So also it's a place where Miss Lolita San Miguel was held in the Pilates conference. Và đây chính là nơi mà bà Lolita sẽ tổ chức các cái hội nghị. Basically, we are very much proud and grateful for people who dedicated some time to discover the history and also express their admiring and their, let's say, gratefulness for the genius of Joe. Chúng ta cảm thấy rất là biết ơn đối với những cái người mà đã lan truyền cái bộ môn phương pháp này và đã nghiên cứu về những cái thông tin về Joe Pilates. So this is it, what I have for today for this lecture. I hope it was interesting and you had some new inspiring facts and maybe have some answers to your questions about Pilaris Method. Hy vọng là mọi người đã có những cái kiến thức đầy đủ về lịch sử của bộ môn Pilates. I hope to meet in a while with the second lecture about the new history. Hy vọng rằng là chúng ta sẽ có một cái buổi tiếp theo về cái lịch sử hiện đại của bộ môn Pilates. And this information for the participants and also for the YouTube subscribers, if you will have some questions, feel free to send them and maybe I can cover some information which you are specifically interested in. Đây là video sẽ được upload lên YouTube và nếu mọi người có câu hỏi gì thì hãy đặt ra và tôi sẽ rất sẵn sàng trả lời mọi câu hỏi của mọi người. So I want personally again to thank to my first mentor Katya Smirnova, and I have to mention that I used a lot of information I got from her directly.
Và tôi xin gửi lời cảm ơn đến giáo viên hướng dẫn của tôi là cô Katia Smirnova, và các thông tin mà tôi có trong buổi ngày hôm nay là được lấy từ những cái nghiên cứu của bà. Also, the information that I got directly from my mentor, Miss Lolita San Miguel. Và một số những thông tin mà cô lấy được từ trực tiếp bà Lolita San Miguel. I'm expressing the hope that this lecture will be really helpful because we have the translation in the Vietnamese language. So it's available for the Vietnamese teachers as well. Hy vọng rằng những thông tin này có ích cho các bạn, đặc biệt là với những giáo viên Việt Nam. And I hope it will inspire and bring you to the new understanding of Pilaris Method. Hy vọng rằng nó sẽ gợi cảm hứng cho các bạn để có những cái hiểu biết đúng đắn về bộ môn Pilates. Okay, thank you for your attention. Cảm ơn vì sự có mặt của các bạn ngày hôm nay.